Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bình luận một chút về cái thư thông báo mới nhất đến từ nhà phát hành về cái cơ chế di trú. Ok. Rồi, sau khi các bản cập nhật vừa rồi được trải qua thì đến thời điểm hiện tại là chúng ta đã nhận thêm một cái thông tin về điều chỉnh các cái luật di trú ở trong các máy chủ ở trong trò chơi game Warpath. Và cái phần điều luật này nó cũng khá là dài. Thế tuy nhiên ở đây là mình đã cố gắng tóm tắt lại và mô phỏng nó lại dưới dạng biểu đồ để các bạn có thể nhìn rõ hơn về cái ý đồ mà nhà phát hành đang muốn đưa ra và cái sự thay đổi ở trong thời gian sắp tới nhé. Rồi, cụ thể mình có làm ra một cái phần slide này để các bạn dễ theo dõi. Thì cái phần slide này nó sẽ có hai phần. Một là điều chỉnh về quy tắc di trú và cái thứ hai là số lượng vé cần tiêu tốn khi các bạn di trú sang một cái máy chủ mới. Rồi, cái điều chỉnh quy tắc di trú này sẽ được cập nhật ở bản cập nhật gần nhất là đầu tháng 12. Thì trước tiên chúng ta sẽ cùng xem qua về cái cơ chế di trú hiện tại chúng ta đang có. Thì đây là cái dòng thời gian mà tất cả các máy chủ đã mở từ ngày đầu tiên và nó cứ trôi cái thời gian đấy đi. Thế thì cái việc mà các bạn muốn nhảy server giữa server mình đang đứng và cái máy chủ mình đang muốn đến thì cái cơ chế di trú như hiện tại là nó sẽ tính vào khoảng cách tuổi đời của các máy chủ. Đó. Và khoảng cách càng lớn thì chúng ta sẽ càng bị giới hạn về thời gian và bắt buộc chúng ta phải đợi đến khi nào cái khoảng cách này nó vừa đủ thì các bạn mới có thể nhảy được. Điều đó đồng nghĩa với việc là chúng ta phải đợi cho cái máy chủ đó mở ra giống như bình thường thì chúng ta mới có thể nhảy từ máy chủ đang đứng, đang chơi sang cái máy chủ mục tiêu. Thì đây là cái luật di trú cũ. Thì tuy nhiên là theo nhà phát hành nhận định là nó sẽ không còn phù hợp trong giai đoạn hiện nay và thay vào đó là nhà phát hành muốn thay đổi cái luật di trú này đi. Thì chúng ta sẽ cùng xem nó thay đổi như thế nào nhé. Rồi, với cái luật di trú mới thì nó vẫn căn cứ dựa vào tuổi đời của các máy chủ và khoảng cách giữa phần tuổi đời này. Thì nó vẫn giống như vậy thôi. Nó chỉ thêm cái phần điều kiện để chúng ta có thể cân nhắc kỹ hơn. Trước tiên là cái khoảng cách về tuổi đời giữa máy chủ chúng ta đang chơi và máy chủ mục tiêu. Thì cái khoảng cách này mà nó trừ đi cho nhau mà nó nhỏ hơn 360 ngày thì các bạn sẽ cần phải, thì cả hai cái máy chủ này sẽ cần phải chơi được hơn 500 ngày thì chúng ta mới có thể nhảy được. Còn nếu như mà cả hai máy chủ vẫn chưa đạt được đến 500 ngày thì các bạn sẽ không thể nhảy được đến máy chủ mục tiêu. Trường hợp thứ hai là nếu như cái khoảng cách giữa tuổi đời của máy chủ chúng ta đang đứng và tuổi đời của máy chủ mục tiêu nằm trong khoảng từ 361 ngày đến 540 ngày, tức là cái khoảng cách ấy, thì hai cái máy chủ này sẽ phải mở ít nhất là 600 ngày thì các bạn mới có thể nhảy đến được. Và trường hợp thứ ba là cái khoảng cách giữa tuổi đời của máy chủ chúng ta đang đứng và máy chủ mục tiêu là lớn hơn 540 ngày thì chúng ta cần cả hai cái máy chủ này phải chơi được ít nhất là 720 ngày trong trò chơi game. Một cái quãng thời gian khá là lớn nhá. Đấy, thì đây là một cái chính sách thay đổi mới để nhà phát hành hy vọng là điều chỉnh lại cái số lượng người chơi ở tất cả các máy chủ. Và thông qua cái việc thay đổi cái cơ chế di trú như thế này, đấy, thì nhà phát hành cũng mong muốn là nó sẽ có sự cân bằng nhiều hơn ở trong tất cả các máy chủ nhá. Rồi tiếp theo thì liên quan đến cái số lượng vé di trú thì cái số lượng vé di trú này cũng sẽ được điều chỉnh nhưng ở bản cập nhật tháng 1 tới đây cơ, chứ không phải là trong bản cập nhật tháng 12 này. Thì trước đây ấy, cái phần số vé di trú trước đây là chúng ta sẽ tính dựa trên lực chiến cao nhất mọi thời đại của mình đang có. Và cái lực chiến này nếu như các bạn mà trên 110 triệu lực chiến thì các bạn sẽ cần phải 70 vé. Và đi đâu cũng vậy thôi, các bạn nhảy bất cứ một server nào cũng yêu cầu 70 vé nếu như trong server đó có cho phép bạn nhảy đến. Thì đây là cái số lượng vé cũ theo cái cơ chế cũ đó. Còn bây giờ theo cái cơ chế mới thì nhà phát hành thêm một cái phần giảm giá để khuyến khích những người chơi nhảy từ các server vinh quang về server tinh anh
và từ server tinh anh nhảy về server bình thường. Thì khi các bạn thực hiện các cú nhảy như thế này thì nó sẽ giảm giá thành giảm số lượng vé đi, nhằm mục đích cân bằng giữa các máy chủ. Đó. Còn nếu như các bạn vẫn nhảy giữa các máy chủ giống nhau, cùng là một cấp thì nó vẫn tốn số lượng vé như bình thường. Đó. Trong trường hợp như thế này, nếu như các bạn nhảy từ server Vinh Quang sang server Tinh Anh thì chúng ta sẽ được coi là giảm được một cấp độ. Tương tự như vậy, nếu như các bạn nhảy từ server Tinh Anh về server bình thường thì chúng ta cũng sẽ giảm một cấp độ. Còn nếu như các bạn nhảy từ các server Vinh Quang về các server bình thường thì chúng ta coi như là được giảm 2 cấp độ. Thì cái giảm cấp độ này nó sẽ có phần giảm giá số lượng vé của các bạn. Thì cái phần số lượng vé các bạn có thể tham khảo ở đây. Bình thường cái cột thứ hai là số lượng vé bình thường, là trước đây chúng ta vẫn tuân theo cái quy luật này, tức là trên 110 triệu lực chiến các bạn sẽ cần phải 70 vé. Tuy nhiên là nếu như bây giờ chúng ta di trú giữa các máy chủ mà ở các level khác nhau, chênh nhau một level, nhảy xuống nhá, nhảy lên thì vẫn 70 vé thôi. Nhảy xuống thì các bạn sẽ tốn cái số lượng vé ít hơn rất nhiều so với trước đây. Ví dụ nếu như các bạn nhảy xuống một cấp thì trong trường hợp mà lực chiến cao nhất mọi thời đại của các bạn nó trên 110 triệu lực chiến thì chúng ta sẽ chỉ cần tốn 50 vé thôi. Còn nếu như các bạn nhảy từ server Vinh Quang về các server bình thường thì nó chỉ tốn có 30 vé thôi. Đây là một trong số những thay đổi cực kỳ đáng giá dành cho những người chơi muốn thay đổi được cái điều kiện chơi game ở trong các máy chủ mới của mình, muốn tìm một làn gió mới và những người bạn bè mới. Thì mình hy vọng là cái sự thay đổi này nó khuyến khích cho người chơi đi đến những cái máy chủ ít được chú ý hơn, để từ đó chúng ta có thể kết thêm những bạn mới thành lập liên minh hoặc là chiến đấu ở những cái nơi mà chúng ta có số lượng vé yêu cầu ít hơn nhá. Còn trong trường hợp mà các bạn nhảy máy chủ từ server bình thường lên đến server Vinh Quang thì các bạn vẫn tốn 70 vé như bình thường, hoặc là từ server bình thường lên đến server Elite Tinh Anh các bạn vẫn tốn 70 vé như bình thường. Cái này nó chỉ áp dụng cho chiều ngược lại, tức là chúng ta sẽ có số lượng vé giảm đi. Rồi ở đây thì nhà phát hành có với cái sự thay đổi như vậy, nhà phát hành mong muốn có một cái kỳ vọng như này, mình đoán thôi. Đó, thì hiện tại là cái sự chênh lệch giữa các lực chiến của các máy chủ nó giống như cái biểu đồ mà các bạn đang nhìn. Thì có những máy chủ tổng lượng lực chiến của 200 người chơi nó rất thấp, nhưng có những máy chủ tổng lượng lực chiến của 200 người chơi hàng đầu trong máy chủ đó nó rất cao. Nó khiến cho các máy chủ nó có sự chênh lệch cực kỳ lớn. Và từ cái sự chênh lệch này nó khiến cho môi trường chơi game trong trò chơi game này không được đảm bảo một cách công bằng và vui vẻ. Thế thì với cái cơ chế như hiện tại thì nhà phát hành muốn giảm cái khoảng cách từ những máy chủ ít được quan tâm đến những máy chủ nóng bỏng hơn. Ví dụ như ở máy chủ số 3 và máy chủ số 7 chẳng hạn, nó sẽ dạng giống như một cái biểu đồ giống như thế này. Tức là về mặt bằng chung là chúng ta sẽ xấp xỉ gần như là bằng nhau để đạt được cái trạng thái cân bằng. Đây là cái mong muốn của nhà phát hành. Mình hy vọng là với cái sự thay đổi như vậy thì thực tế trong trò chơi game nó cũng sẽ đúng như mong muốn của nhà phát hành. Nhưng ở đây có một cái nhưng, đó là nhưng thực tế nó lại như thế này. Mình thấy rằng là nhà phát hành đang nghĩ ra một kiểu, nhưng thực tế người chơi đang hành động theo một cái kiểu khác nhau. Ở trên màn hình các bạn đang được nhìn thấy là hai cái nhóm máy chủ, một là máy chủ cũ và hai là nhóm máy chủ mới. Máy chủ cũ thì mình định nghĩa là từ các máy chủ 1x, 1, 2, 3, 4 đến các máy chủ 4x. Và máy chủ mới là các máy chủ từ 58, 59, 60 đến các máy chủ 80. Đó. Thế thì cái tâm lý của những người chơi ở trong trò chơi game này, họ thường có xu hướng nhảy từ các máy chủ mới, nhảy từ các máy chủ cũ về các máy chủ mới, chứ không có xu hướng nhảy ngược lại. Đó, nó khiến cho lực chiến của người chơi cực kỳ cao, nhưng mà số lượng của người chơi trong cái máy chủ đó lại cực kỳ ít. Đó, nó nằm ở chỗ này. Bình thường những người chơi ở các máy chủ cũ họ đang sở hữu mức lực chiến trung bình cỡ khoảng từ 400 triệu đến 600 triệu. Và những cái người chơi như thế này họ lại có nhu cầu nhảy nhiều hơn về các máy chủ mới, mà nơi mà những người chơi của các máy chủ đó đang duy trì ở mức lực chiến cỡ khoảng 250 triệu đến 300 triệu. Đó, họ nhảy như thế này. Và khi họ thực hiện các cú nhảy như thế này thì môi trường chơi game của những cái máy chủ mới nó sẽ bị mất cân bằng cực kỳ cao. Và nó ảnh hưởng cực kỳ xấu đến cái môi trường chơi game trong nội bộ của cái máy chủ đó đã. Đó. Cho nên là cái bài toán của nhà phát hành đang đưa ra nó chưa giải quyết được gốc rễ của vấn đề, nằm ở
cái việc làm thế nào để hạn chế được người chơi nhảy từ các máy chủ cũ về các máy chủ mới và bắt nạt những người chơi ở máy chủ mới dựa trên mức lực chiến của họ đã chơi từ lâu. Cái điều nhà phát hành nên làm đó là khuyến khích những người chơi ở các máy chủ mới để nhảy ngược lại về các máy chủ cũ, và bằng một cách nào đó có thể giảm số vé hoặc là tăng cường giá trị phần thưởng để họ có thể đạt được một cái giảm được cái khoảng cách thu giữa những người chơi đó, giữa những người chơi ở các máy chủ cũ. Và vấn đề nằm ở đây là khi chúng ta có sự di chuyển ồ ạt những người chơi ở các máy chủ cũ về các máy chủ mới như thế này, thì những cái máy chủ mới nó sẽ có mật độ người chơi khá đông. Trong khi đó những người chơi những máy chủ cũ thì lại có mật độ người chơi cực kỳ ít. Để giao lưu và giao tiếp được giữa những người chơi khác nhau trong một liên minh của các máy chủ cũ, thậm chí có những máy chủ gọi là chết, thì cả cái kênh thế giới không có phát sinh một tin nhắn chat nào cả, không có sự sôi động trong việc giao lưu kết nối giữa những người chơi khác nhau, thì đấy chính là cái máy chủ chết. Mà mục tiêu của nhà phát hành mình mong muốn là họ phải giải quyết được cái câu chuyện là các máy chủ chết như vậy. Máy chủ chết ở đây được định nghĩa là những người chơi có lực chiến cực kỳ cao nhưng số lượng người chơi sở hữu, số lượng người chơi thực sự ở các máy chủ đó cực kỳ ít. Đó là lý do mà nó gây ra cái tình trạng mất cân bằng. Và mình hy vọng là trong tương lai sắp tới thì nhà phát hành sẽ có những thay đổi cụ thể hơn nữa về cái vấn đề di trú đến các máy chủ mới và bắt nạt những người chơi ở các máy chủ mới như thế này. Rồi, còn suy nghĩ của các bạn như thế nào về sự thay đổi này thì hãy để lại phần bình luận nhé. Còn bây giờ video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Đừng quên nhấn like, share và subscribe nhé. Goodbye.